Tiếp theo là món thứ hai dành cho Giáng sinh. 2. Dăm bông nướng mật ong. Honey Glazed Ham giới thiệu món ăn. Món dăm bông, thịt đùi heo muối, được nướng, bên ngoài phủ lớp sốt mật ong, đường nâu hoặc dứa, tạo vị ngọt mặn hài hòa và màu sắc bóng đẹp. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: dăm bông, ham đã hun khói, một cái, khoảng 3 đến 5 kg, mật ong 150 ml, đường nâu 100 g, nước cam 100 ml, đinh hương khô, khuôn kilo 15-20 cái, để trang trí và tạo mùi. Gia vị: mù tạt đi rông. Các bước thực hiện: dùng dao cứa các đường chéo hình kim, thương lên bề mặt dăm bông, cắm một nụ đinh hương vào giữa mỗi hình kim cương, trộn mật ong, đường nâu, mù tạt đi rông và nước cam để làm sốt tết. Rồi đây, đặt dăm bông vào khay nướng, nướng ở nhiệt độ 170 độ C, nướng được khoảng 1 giờ, hoặc khi nhiệt độ bên trong đạt 50 độ C. Bắt đầu phết hỗn hợp sốt mật ong lên bề mặt dăm bông, tiếp tục nướng và phết sốt sau mỗi 15 phút cho đến khi dăm bông chín, nhiệt độ bên trong đạt 65 độ C và bề mặt caramel hóa. Trình bày và thưởng thức. Để dăm bông nghỉ 15 phút trước khi cắt. Cắt lát mỏng và dùng kèm khoai tây nghiền hoặc salad. Những điều lưu ý: phết sốt glazed vào những phút cuối để đường không bị cháy khét. Mời các bạn tiếp tục xem món thứ ba.